tức là về mặt cảm tính đấy, nhớ, về mặt tình cảm đó, và đặc biệt là xuất phát từ những gọi là những cái tài liệu lịch sử văn học rồi sách giáo khoa từ trước đến nay đó, nó đi vào tiềm thức của người Việt Nam từ trẻ đến già. Tức là thác đảng gốc là của Việt Nam, hay là nước Việt Nam hình công chữ S kéo dài từ Ải Nam Quan đến núi Cà Mau, thì rõ ràng nó đã đi sâu vào tiềm thức rồi. Nhưng mà cái đó là lịch sử, cái đó là cái tình cảm, cái đó là văn học, văn chương. Chứ còn nếu mà pháp lý thì khi hai bên ngồi đàm phán thì không thể cứ quay lại lịch sử, quay lại văn chương, quay lại những chứng cứ rất là mơ hồ đó để mà khẳng định là đất của anh, đất của tôi. Và nếu như mà dùng các cái tư liệu lịch sử và những tài liệu có tính chất văn học đó để mà có thể khẳng định chủ quyền thì chắc chắn là có rất nhiều vấn đề phức tạp, không thể có được. Vì vậy, hai bên khi mà ngồi lại đàm phán với nhau thì phải cùng nhau thống nhất một cái nguyên tắc pháp lý chung nhất mà hai bên có thể dựa vào đó để đưa ra các con đường biên giới theo cái quan niệm gọi là đường biên giới chủ trương đó. Thì đấy là cái công ước phát thanh năm 1887 và cái công ước bổ sung công ước này 1895. Mà đây có thể nói là cái công ước quốc tế đầu tiên mà có thể gọi là nó có tính chất khoa học rõ ràng nhất về cái đường biên giới mà được hoạch định bởi chính quyền Pháp và nhà Thanh. Đó là. Thế nên là hai bên dựa vào cái đó rồi là có thể để mà đàm phán cuối cùng là hai bên thể hiện đường biên giới chủ trương, sau đó đối chiếu nhau thì biết rằng là có khoảng độ 70% diện tích đường biên giới là trùng nhau theo cái quan điểm của một bên, còn lại thì không trùng nhau với rất nhiều lý do, từ từng bước một để xử lý các cái nguyên nhân của cái sự mà còn để lại những việc khác nhau đó. Cuối cùng là hai bên xử được tốt để đi đến ký kết quan hết sức song phẳng, rất là rõ ràng và tôn trọng lẫn nhau vì lợi ích của cả hai bên, chứ không phải là vì vấn đề là mình nhường Trung Quốc, nhường mình là mình nhường Trung Quốc. Bây giờ cái vấn đề bức xúc là vấn đề trên biển ấy, thì liệu là cái Trung Quốc họ có một cái sự nhã nhặn hơn tương tự để mà đàm phán trên biển không, hay là đàm phán trên biển thì khó hơn rất nhiều ạ? Thì đấy là một cái câu chuyện mà tôi nghĩ rằng là hiện nay người ta rất quan tâm. Thực ra mà nói là ở mỗi cái khu vực thì nó đều có những cái đặc điểm, những tính chất khác nhau, một cái mức độ mà khó khăn có khác nhau. Về biên giới trên bộ thì rõ ràng nó có những cái cơ sở để giải quyết mà thực tế đã được giải quyết. Còn biên giới trên bộ thì nó làm ở trên biển thì có rất nhiều vấn đề. Nhưng mà rõ ràng là giữa Việt Nam Trung Quốc cũng không phải là đã đi vào ngõ cụt, mà ví dụ là có thể tìm các cái cách có thể được để giải quyết. Ví dụ trên vịnh Bắc Bộ thì rõ ràng là cũng là vấn đề trên biển thì hai bên đã ký được xong hiệp ước hoạch định về cái biên giới trong vịnh Bắc Bộ, đúng không? Thì rõ ràng là hai bên đều dựa vào cái công ước theo cái nguyên tắc công bằng và tính đến mọi cái điều kiện, các yếu tố của vịnh Bắc Bộ để đi đến một cái đường biên giới mà nó đảm bảo hai bên có thể chấp nhận được, nó phù hợp với công ước. Còn các cái vấn đề khác trên biển thì hai bên đang tiếp tục làm đó. Tất nhiên là vấn đề này nó lại rất liên quan rất nhiều cái yếu tố khác nữa về vấn đề lợi ích của không những lợi của Trung Quốc, của Việt Nam, mà còn liên quan đến cái lợi ích của các nước trong khu vực, thậm chí cả các nước khác nữa, về vấn đề hàng hải, rồi vấn đề chủ quyền lãnh thổ đối với mấy quần đảo trong Biển Đông, rồi vấn đề phân định vạch định các cái vùng, các cái đường biên giới, các vùng biển và thềm biển trồng lớn do các bên dựa vào công ước đưa ra các cái yêu sách của mình, thì nó cả tạo vùng trồng lớn cần được giải quyết. Thế nhưng mà cũng có những yêu sách thì nó chả dựa vào bất kỳ một cái cơ sở nào cả, thì cái đấy là vấn đề rất khó khăn. Thì mọi người rất quan tâm hiện nay thì vấn đề này cũng rất là nóng. Thế thì vấn đề này thì cần phải xử lý giải quyết. Thì tôi nghĩ rằng là cũng có rất nhiều cái cách tiếp cận vấn đề này. Cái vấn đề mà các bên trong các nước ASEAN đã thống nhất được với nhau đấy, để mà thúc đẩy việc Trung Quốc ngồi để đàm phán về cái bộ quy tắc ứng xử Biển Đông COC ấy, là một trong những cái cách mà để góp phần tạo ra sự ổn định, đảm bảo cho cái môi trường ổn định lâu dài, hợp tác để cùng nhau giải quyết dần từng bước một của
cái vấn đề phức tạp này trên Biển Đông. Thế và vấn đề là quan điểm của Việt Nam thì các bạn biết rồi á, thì Việt Nam sẵn sàng là cùng với các bên đàm phán hòa bình và dùng các biện pháp giải quyết mọi cái tranh chấp bằng biện pháp hòa bình, trong có cả vấn đề đàm phán song phương, có vấn đề đàm phán đa phương để nó liên quan đến lợi ích của các nhiều bên, và cả vấn đề có thể đưa ra các cái cơ quan tài phán quốc tế nếu như các bên không thể ngồi được với nhau. Rõ ràng đấy là theo tôi nghĩ là những cách hết sức phù hợp, rất là cầu thị và rất là có tính chất khách quan, mà có thể góp sức để mà làm cho cái vấn đề này được giải quyết một cách rất là yên thấm, và không để những xung đột có thể vì lý do nào mà xảy ra ảnh hưởng đến hòa bình, ổn định và phát triển hợp tác trong khu vực và quốc tế.